Mình muốn làm ra cái gì đó cho người Việt tự hào thì ít nhất nó phải đúng đã. Mình làm ra một cái không đúng, lỡ như sản phẩm đó là thành công, nó bán khắp thế giới, chắc mình thành tội đồ. Creamy được sinh ra để phục vụ cho cái mong ước của mình. Anh chỉ theo đúng một cái con đường là khiến cho sản phẩm của mình mang được cái niềm tự hào về sự giàu có của lịch sử văn hóa Việt. Đây là sản phẩm đầu tiên của Creamy, cái nôi của Creamy. Thời đó là sneakerhead, cái đó là một cái keyword cực kỳ nổi trong cộng đồng giới trẻ thời điểm đó. Tất cả những gì xoay xung quanh cái cộng đồng chơi sneaker đó đều sẽ bán được. Lúc đó là mình chưa có một cái kiến thức nào về ngành cả, mình cũng không có bất kỳ một cái quy trình nào để kiểm soát. Ngày đẹp trời mình nhìn vô cái áo mình đang treo dưới cửa hàng, không có cách nào để biết được cái sản phẩm đó đến từ Việt Nam cả, trừ khi người ta vạch cái tem ra, người ta thấy dòng chữ làm tại Việt Nam. Vậy thì mình làm ra cái áo này để làm cái gì? Nó đâu có phải là của Việt Nam đâu, nó không phải là di sản của tổ tiên mình để lại. Thật ra lúc đó mình chính xác là lúc đó anh nghĩ anh có sự xính ngoại. Thế là mình nghĩ mình phải làm cái gì đó khác, mang văn hóa thuần Việt cho người Việt, dùng lịch sử văn hóa của dân tộc để tạo nên niềm tự hào, và người mặc là mua cái niềm tự hào đó, mua cái cảm giác đó. Cái cảm giác được sinh ra là một người Việt nó đã tới cỡ nào. Cái khó ở đây là làm sao để cho những người trẻ như vậy tin rằng Việt Nam có một vốn văn hóa và lịch sử đáng để tự hào và đáng để tôi mặc ra đường. Thời kỳ này đi chơi 30/4 là cháy. Muốn làm lịch sử văn hóa cho đúng thì trước tiên phải tốn rất nhiều thời gian để nghiên cứu. Các tư liệu lịch sử về văn hóa lịch sử Việt Nam rất hạn chế và rất hỗn loạn. Có những lần mà tụi anh làm những cái dự án như Cờ Ho, gần như là đi vô ngõ cụt, 3 nhà làng, 3 câu chuyện khác nhau, biết nghe ai giờ, mà lại còn không có sổ sách gì ghi lại, cũng không có tư liệu chính thống. Già làng thì mỗi người nói một kiểu, mà 3 ông Còn sống cách nhau chắc chừng mấy chục cây. mắt ta nghe, thần cho mình ánh sáng để đi làm lúa, đi rừng săn thú. Không còn nhiều hãng đào sâu vô nghiên cứu về lịch sử văn hóa của ngày xa xưa, nên nếu như anh làm được cái điều đó thì các bạn chỉ đơn giản là nhìn xuống cái áo của mình nói: mày biết cái hình đó trên ngực tao nghĩa là gì không? Biết trên tay tao đang có cái gì không? Con rồng này là gì? Sao con rồng này nó có cái mũi kỳ quặc như vậy? Âu Cơ là ai? Vua Hùng là ai? Con chằn tinh của Việt Nam trông nó thế nào? Hàng trăm hàng ngàn câu chuyện đó nó vẫn đang mai một trong dòng chảy lịch sử của Việt Nam. Câu chuyện chỉ có thể sống tiếp nếu có người kể, nếu có người nhớ về. Anh không bán cái hình vô tri hay là những thông điệp bắt trend. Nó phải nổi bật, nhưng mặc lên nó phải hài hòa và nó phải mặc ra đường được như một người bình thường, chứ đừng có bị người ta nhìn vô giống như là một cái bản tin di động. Mình không muốn giống như những cái đồ souvenir màu mè quá nhiều. Ngôn ngữ riêng của mỗi một nhà thiết kế, mỗi một thương hiệu thôi, không có cái nào đúng cái nào sai cả. Mỗi một lần mà mình làm một cái bộ sưu tập về văn hóa lịch sử nào đó, mình đều phải cân nhắc về chuyện cơm áo gạo tiền. Chưa bao giờ tự bản thân nó nuôi sống được nó. Nhưng mà thật sự là như vậy. Nó luôn phải ở mức chất lượng cao nhất của Creamy. Cái gì tốt nhất, cái gì xịn nhất là phải làm. Tại mình hứa rồi mà, mình phải giữ lời thôi. Mình hứa là mình làm ra đồ tốt nhất trong khả năng của mình. Bây giờ mình làm ra đồ mình còn không dám mặc nữa thì làm sao mà mình bán ở ngoài. Và bởi vì vậy nên cứ làm bộ nào là chỉ có từ huề tới lỗ bộ đó. Có thể lời được nhiều hơn ta. Được chứ. Cắt cái này một cái rụp,
các công đoạn kiểm tra kia đi cái rụp, không có trong nghề không biết đâu. Nhưng mà trời biết đất biết, tôi biết, cái người làm ra sản phẩm đó cho tôi biết. Những người đó sẽ kể những người khác. 1 đồng 10, 10 đồng trăm, trăm đồng ngàn. Suốt 10 năm nay tôi đặt những cái nền móng đầu tiên, nó có thể tan biến trong một cái chớp mắt. Và anh không đồng ý với chuyện đó. Trong những lúc mà Creamyc nổi tiếng nhất thị trường, chưa bao giờ anh có được cái công thức để có thể biết được sản phẩm đó sẽ thành công hay không. Mới ra bộ sưu tập, không bán được một sản phẩm nào, một cái cũng không bán được gì cả. Bây giờ đóng hàng làm ra một đống rồi, hàng chất đầy kho, đăng lên có tương tác, không ai mua. Làm sao? Không biết phải làm sao nữa. Anh phát hoảng lên, không biết phải làm gì. Nếu mà nói rằng không sợ là nói xạo. Nó có quá nhiều cái thứ đầu vào và không thể kiểm soát hết toàn bộ. Một cái lằn ranh rất mỏng giữa thành công và thất bại. Giờ có vấn đề phải tự cắn răng mà chịu và vượt qua. Nhưng mà đó là câu chuyện của 5 năm trước. Giờ anh vẫn sống. Anh nghĩ là ở đâu có người Việt thì cũng đã từng xuất hiện sản phẩm Creamyc. Và tụi anh làm được cái điều đó. Đó là một trong những cái thành công mà anh nghĩ hãnh diện, tự hào, cái cảm giác thành tựu. Con đường Thiếu Tiên này của phiên bản 1 thì sẽ là các cái tỉnh thành trước khi sát nhập nha. Còn cái phiên bản số 2 này thì là những dân tộc anh em. Hãng này không làm được gì ngoài chuyện vẽ câu chuyện yêu nước rồi bán giá cao hả bạn? Qua rồi cái thời mình phiền lòng những điều đó vì những cái tranh cãi, dè biểu của những người mình chẳng bao giờ thật sự tìm hiểu coi chúng ta đã trả giá thế nào để làm ra được cái điều này. Ok. Ok quá. Đẹp. Tới giờ này anh vẫn đang liệt với con đường mà mình đi.